Hello, chào mọi người. Hôm nay mình sẽ bình luận về chủ đề những hình ảnh ấn tượng trong trận đấu cuối của Mbappé tại sân công viên các hoàng tử. Sau khi tuyên bố rời PSG vào rạng sáng ngày 11 tháng 5, Mbappé đã nói lời tạm biệt với những người ủng hộ Paris trong trận đấu cuối cùng của anh trên sân công viên các hoàng tử ở trận đấu với Toulouse. Mặc dù anh ghi bàn rất sớm, nhưng PSG không tránh khỏi thất bại. Mối quan hệ căng thẳng gần đây giữa Mbappé và chủ tịch Khelaïfi khiến anh không có lễ tôn vinh nào tại công viên Hoàng tử trong trận đấu cuối cùng của anh trên cương vị cầu thủ PSG. Với những gì đã công hiến trong suốt 7 năm, trở thành huyền thoại sống nơi này với 256 bàn thắng và 9 năm pha kiến tạo. Sau 307 trận, anh xứng đáng được đội bóng thủ đô đối xử tốt hơn khi chia tay. Tuy nhiên, PSG đã không tổ chức bất cứ lễ tôn vinh nào để chia tay chân sút vĩ đại nhất lịch sử của câu lạc bộ. Đêm ngày 10 tháng 5, rạng sáng 11 tháng 5, các Ultra PSG đã tổ chức tiệc BBQ hoành tráng tại sân công viên các hoàng tử để chia tay thần tượng của mình. Mbappé rất hạnh phúc tới tham gia cùng họ, tươi cười, thoải mái cùng cậu em trai Ethan Mbappé. Buổi tối bắt đầu bằng một cách kỳ lạ tại sân công viên các hoàng tử. Trong lúc công bố danh sách đội hình xuất phát của hai đội, tên Kylian Mbappé đã bị một số cổ động viên có mặt tại sân la ó một cách cư xử khác thường với một huyền thoại của câu lạc bộ. Sau đó cầu thủ bước vào làm nóng trận đấu. Mbappé đã tạm dừng phần khởi động của mình để chào đón các Ultra PSG tại khán đài và họ đã dâng biểu ngữ: đứa trẻ đến từ vùng ngoại ô Paris, bạn đã trở thành huyền thoại của PSG. Các Ultra của PSG đã chuẩn bị một tifo khổng lồ mang tiền đạo người Brazil với màn ăn mừng đặc trưng của mình cùng vòng nguyệt kế chiến thắng. Một hình ảnh rất đơn giản nhưng đủ để nói lên tất cả. Ở PSG, anh vẫn luôn là huyền thoại. Trước khi nghỉ hưu, hai nhân viên đã gắn bó lâu rất với PSG, gồm Gerrard và Jean Dinet, đã vinh dự bắt đầu trận đấu với Mbappé. Nếu Gulotron gắn bó với câu lạc bộ từ lúc mới thành lập năm 1970, thì Dinet cũng đã đồng hành cùng PSG 47 năm qua. Nhận thấy thủ thành Teres chuẩn bị tung đường chuyền vượt tuyến, Mbappé di chuyển cực nhanh rồi vượt qua cả thủ môn Retes của Toulouse và mở tỷ số ở ngay phút thứ 8 cho đội nhà. Đây là pha lập công 256 của PSG và lần cuối cùng anh ghi bàn cho đội bóng thủ đô tại công viên Quốc Hoàng tử. Anh chạy ra ăn mừng bàn thắng cùng Asensio. Đây là pha lập công phút 27 tại Ligue 1 của Mbappé và chắc chắn anh sẽ một lần nữa giành danh hiệu vua phá lưới vô địch quốc gia Pháp và lần thứ 6 liên tiếp nhận được giải thưởng này. Ngay sau đó, anh chạy thẳng lên băng ghế dự bị, ôm chặt lấy thủ thành Keylor Navas, người cũng chia tay PSG ở mùa này. Navas tới PSG hè 2019 và là thủ thành số 1 của PSG trước khi Donnarumma đến năm 2021. Tiếc rằng huấn luyện viên Luis Enrique đã không cho thủ thành người Costa Rica ra sân phút nào ở trận đấu này. Với Mbappé, Navas không chỉ là người đồng đội mà còn là người anh, một người bạn cực kỳ thân thiết. Và cho đến phút cuối cùng, Mbappé bị hàng phòng ngự Toulouse vây chặt và không thể đảo ngược trận đấu. PSG thất bại 1-3 trên sân nhà trong ngày họ ăn mừng siêu vô địch Ligue 1. Đây cũng là hình ảnh bất lực của Mbappé ở những trận đấu cuối cùng trong màu áo của PSG.